Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của Anna Trần. Hôm nay Anna sẽ chia sẻ với chúng ta 5 kiểu dũa móng mà thợ nail nào cũng phải biết. Đầu tiên thì các bạn sẽ chuẩn bị cho Anna móng que. Các bạn sẽ sử dụng móng này để có thể tập dũa và phân loại định hình móng. Khi mua về thì móng que của các bạn sẽ trông như thế này. Các bạn sẽ lấy một cây viết, sau đó chúng ta kẻ một đường thẳng ở 2/3 móng như thế này. Các bạn sẽ tưởng tượng móng que này như sau. Móng của khách như thế này. Phần bên trong này chính là phần phao tay của khách, là phần mình không có dũa được. Phần ngọn ra chính là phần móng lú ra của khách. Và từ giờ chúng ta sẽ thao tác phần trong là phần phao tay, còn phần này là phần lú ra. Và chúng ta sẽ tạo kiểu 5 dáng dũa với cái phần ngọn móng này. Sau khi đã phân biệt được đâu là phao tay, chúng ta không dũa, đâu là phần móng của khách lòi ra cần dũa rồi, thì các bạn sẽ chuẩn bị cho Anna một cây dũa móng. Đây là dũa móng loại mỏng dùng để dũa móng thật. Còn ở đây là móng giả, các bạn có thể sử dụng đến loại dũa móng dày, loại dũa phá để chúng ta dũa nhanh hơn và tiết kiệm máu dũa hơn. Còn tùy ý chúng ta muốn là sử dụng loại mỏng hay là loại dày là tùy ý chúng ta. Nhưng mà móng thật là chúng ta phải sử dụng loại dũa mỏng này. Còn móng giả mình có thể sử dụng loại dày này cho nó nhanh. Rồi, sau khi đã có dũa rồi thì Anna sẽ bắt đầu hướng dẫn cho chúng ta từng loại một. Loại đầu tiên Anna muốn chia sẻ với chúng ta chính là dáng móng vuông. Để có thể dũa phao móng thẳng thì Anna lưu ý cho chúng ta cách để dũa đường thẳng. Để dũa đường thẳng thì các bạn sẽ đặt cái dũa này vuông góc với cái móng, vuông góc 90 độ với cái móng như thế này. Chúng ta kéo lên, kéo xuống, kéo lên, kéo xuống. Tuyệt đối không lắc cây dũa là kéo qua kéo lại như thế này, bật qua bật lại là sai nha. Rồi, đặt vuông góc nè. Kéo lên, kéo xuống, kéo lên, kéo xuống. Bên đối diện tương tự, kéo lên, kéo xuống, kéo lên, kéo xuống, được chưa? Hai bên hông này là dễ rồi. Khó nhất là cái phần ngọn. Nếu các bạn dũa cái phần móng nó không đúng thì sẽ không bao giờ ra được cái phao vuông. Rồi, để có thể dũa được phao vuông, Anna chia sẻ như sau. Chúng ta đặt cái dũa vuông góc 90 độ với móng nè. Sau đó các bạn kéo qua trái, kéo qua phải, kéo qua trái, kéo qua phải. Tuyệt đối không lắc giống như Anna nói như thế này là sai nha. Chúng ta chỉ được kéo như thế này. Kéo một đường thẳng, trái phải, rồi chúng ta tiếp tục kéo ha. Các bạn dũa đến khi nào bên trái và bên phải nó không còn chỗ hở, tức là như sau. Các bạn dũa như thế này, các bạn sẽ thấy được phao bên trái nè, nó vẫn còn có một chỗ cong, bên phải vẫn còn có chỗ cong, là chưa được vuông. Thì chúng ta tiếp tục dũa sâu vào bên trong. Sau khi dũa vào bên trong, đến khi nào các bạn thấy được nè, cái móng bên trái nè nó khít với cái dũa, nó không còn có chỗ trống ở bên đây nữa. Bên đối diện tương tự nó khít với cái dũa thì chúng ta lấy cái dũa ra xem thử. Thì các bạn thấy được cái đường này nó thẳng giống như đường mình làm cái thước vậy đó ha. Như thế này nó thẳng ngang qua. Phần này nó vuông góc 90 độ với nhau. Hai phần này là chúng ta đã dũa xong móng vuông. Nhưng khi mà dũa móng cho khách thì sẽ có rất nhiều bạn hỏi rằng tại sao bạn dũa móng cho khách thì lại trường hợp khách bảo là bị bén, móng về rất dễ bị chày da chóc vậy. Thì Anna sẽ chia sẻ cho chúng ta một cách để chúng ta làm cho khách không bị bén, nhất là đối với móng vuông. Các bạn sẽ chuẩn bị cho Anna một cái cây phao móng như thế này, phao mịn. Sau đó chúng ta sẽ dũa lại cho khách ở phần bên hông phải nè, rồi dũa lại bên hông trái nè, rồi dũa lại ở giữa nè. Sau khi dũa xong như thế này là móng của khách vẫn chưa có hết bén đâu. Chúng ta lại phải dũa thêm một bí quyết nhỏ cho Anna, chính là dũa bên dưới móng. Bên dưới móng là chỗ này nè, chỗ này là chỗ chúng ta dũa vuông đúng không? Thì chúng ta kê xuống dưới chỗ này nè. Chúng ta dũa một chút xíu, được chưa? Dũa nhẹ lại rồi chúng ta miết nhẹ lại, miết nhẹ thôi nha. Đừng có miết nhiều, nếu mà miết nhiều thì nó không còn là vuông nữa mà nó lại là vuông bầu, tức là chỗ này nó bị cong vào. Chỗ này của chúng ta miết chút xíu để cho chỗ này đừng có nhọn thôi là được ha. Cái góc này đừng có nhọn ha. Như thế này, miết nhẹ thôi nha. Rồi, sau đó chúng ta dũa lại. Rồi, sau đó chúng ta phủi sạch là sẽ thấy rõ nha. Rồi sau khi phủi sạch các bạn thấy nè, cạnh bên đây vuông nè, cạnh bên đây vuông nè, đầu ngang qua nè, như một đường thẳng. Và cái góc này không có trầy đâu nha. Nè, không hề trầy ha, tại chỗ này nè mình đã bo một xíu, đồng thời là mình đánh mịn nó rồi, nó không còn nhọn nữa, không thể xước khách được nữa. Đây là móng vuông nha. Rồi, kiểu thứ hai Anna chia sẻ với chúng ta sẽ là một kiểu thông dụng của móng vuông nữa, chính là móng tròn. Đối với móng tròn thì chúng ta cũng phân biệt rõ đâu là phao và đâu là phần móng nhô ra chúng ta cần dũa móng nè.
Đối với móng tròn thì các bạn sẽ chuẩn bị cho Na thêm một cây kềm để cắt móng. Ngoài việc sử dụng kềm như Na đang sử dụng là kềm xanh, các bạn có thể sử dụng kéo hay bất kỳ cái kềm nào mà chúng ta có. Mình dùng quen cái nào thì mình dùng mà thôi. Ngoài ra thì các bạn cũng phân biệt giữa trên móng của khách, giống như móng dày thì chúng ta có thể phải sử dụng đến kềm cứng hơn, còn móng mỏng thì chúng ta có thể sử dụng đến kềm mỏng hơn, là tùy chúng ta sử dụng nha. Sau khi đã có kềm rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu cắt nè. Các bạn sẽ lưu ý chúng ta chỉ được cắt ở cái phần móng nhô ra. Ví dụ như tay khách như thế này, các bạn chỉ được cắt tới cái phần này thôi, chứ không thể nào cắt vào đây được, người ta sẽ chảy máu ha. Mình sẽ cắt từ phần cái đường màu đỏ của anh Na vẽ nè. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cắt. Đối với móng tròn thì tùy vào khách thích là tròn nhiều hay là tròn bầu bầu thôi. Tức là nếu mà tròn bầu bầu thôi thì chúng ta cắt một xíu như thế này, rồi chúng ta dụa chỗ này cong hình chữ C là được ha. Nếu mà khách muốn tròn nhiều thì chúng ta cắt vào sâu một chút xíu để cho cái phần tròn nó dài ra, được chưa? Rồi chúng ta sẽ cắt phần tròn vừa với cái móng này. Ví dụ như là rồi, bắt đầu sau khi cắt xong hai bên mé như thế này, xéo một chút xíu thì chúng ta bắt đầu dụa. Bạn nào không thích thì cứ dụa thôi, khỏi cắt, là chúng ta dụa từ từ chỗ này dụa vào, nhưng mà mất thời gian thôi. Còn nếu chúng ta cắt được một xíu góc bên đây rồi thì bây giờ chúng ta dụa tròn sẽ dễ hơn. Rồi, khi mà dụa tròn thì Anna sẽ hướng dẫn cho chúng ta dụa cạnh tròn. Đối với cạnh tròn thì chúng ta không để im cái dụa thẳng như thế này, kéo qua kéo lại như này Anna hướng dẫn cạnh thẳng nữa, mà chúng ta sẽ nghiêng dụa một chút xíu như thế này. Các bạn dụa như thế này vào ha, chúng ta ôm hình chữ C nè, dụa ôm hình chữ C nè. Các bạn thấy rõ chưa? Chúng ta không kéo thẳng như vậy nha, mà chúng ta dụa như thế này để chúng ta có cạnh tròn ha. Đây là cạnh tròn hình chữ C và cách dụa tròn móng đó, như thế này nè ha. Đây các bạn có thể thấy được cạnh này của Na là cạnh tròn nè, từ cái đường màu đỏ đến cái đầu móng là nó hình chữ C nè. Được chưa? Rồi bên đối diện làm tương tự ha, như thế này dụa cạnh tròn nè. Sau khi đã dụa cạnh tròn được hai bên như thế này rồi thì cái điều khó nhất đối với móng tròn đó chính là canh làm thế nào để cái phần tròn sâu nhất nó nằm ở giữa. Được chưa? Thì các bạn sẽ lưu ý cho Anna như thế này. Chúng ta sẽ dùng mắt của chúng ta để chúng ta ước lượng trung điểm. Tức là các bạn sẽ thấy ở phần trên là giữa móng như thế này, chúng ta dùng mắt ước lượng ha. Chúng ta gióng thẳng xuống phần giữa móng như thế này, chúng ta gióng thẳng xuống như thế này. Ở đây phần giữa nè, chúng ta gióng thẳng xuống như thế này. Là chúng ta xác định phần này là phần giữa móng nè, là phần ở giữa của cái móng đó. Sau đó thì chúng ta sẽ dụa làm thế nào để cái chữ C này chỗ sâu nhất là phần ở giữa này ha. Chúng ta sẽ sửa chữa lại. Rồi sau khi các bạn thấy được cái điểm sâu nhất của cái móng hai bên này nè, dồn lại ở chỗ cái dấu chấm mình xác định là ở giữa rồi, thì các bạn đã thấy được cái móng của chúng ta đã tròn rồi như thế này. Là chúng ta đã hoàn tất cái móng tròn rồi đó. Các bạn sẽ sử dụng cái thao tác như ban nãy là chúng ta sử dụng cây bút nè, chúng ta bút lại. Các bạn có thể thấy được móng của chúng ta đã tròn như thế này. Đây là hai kiểu móng, một vuông, một tròn. Kiểu móng thứ ba Nam muốn chia sẻ với chúng ta sẽ là kiểu móng vuông thang. Đối với kiểu móng vuông thang này ở Việt Nam rất là thịnh hành. Kiểu móng vuông thang tức là chúng ta sẽ có một kiểu móng xéo bên hông và vuông ở đầu. Với cái móng này Anna sẽ chia ra làm hai phần như thế này. Sau đó Anna tiếp tục chia phần này ra làm hai đoạn. Đoạn bên đây cũng chia ra làm hai đoạn, tức là phần đầu móng chúng ta sẽ chia làm 4 đoạn. Sau khi chia 4 đoạn xong rồi thì các bạn sẽ cắt xéo từ cái đoạn đầu tiên với cái phần mà chúng ta muốn dụa, phần móng lòi ra như thế này. Bên đây thao tác tương tự, cắt xéo nè. Sau khi cắt xéo xong rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu dụa. Các bạn sẽ dụa cạnh này là cạnh thẳng, dụa thẳng nè. Cạnh bên đây cũng là cạnh thẳng. Phần đầu móng một nửa móng này chúng ta cũng sẽ dụa thẳng. Dụa thẳng đầu móng thì nó như kiểu thứ nhất chúng ta dụa thẳng đầu. Rồi bây giờ Anna sẽ dụa nha. Rồi sau khi đã dụa thẳng được cạnh này, cạnh ngang qua thì chúng ta lại tiếp tục sử dụng đến cây bút nha. Mình bút lại ha. Đối với kiểu móng vuông thang này thì phần dưới này nó cũng hơi bén nên chúng ta cũng phải bút lại phần dưới nha. Sau khi dụa xong thì móng của chúng ta sẽ có hai bên cạnh thẳng thóp vào, hình xéo đó. Còn đây là hình ngang qua như thế này. Đây là kiểu móng vuông thang. Tùy vào móng của khách dài hay là không dài. Dài thì cái phần thang này nó sẽ hớp vô nhiều hơn. Còn móng ngắn thì nó sẽ thóp vào ít hơn như thế này. Là tùy ở khách móng dài hay móng ngắn nha. Rồi chúng ta đã xong kiểu thứ ba.
Kiểu móng thứ tư Anna muốn chia sẻ với chúng ta sẽ là màu móng ba lê. Cái mũi như giày ba lê thì yêu cầu móng của khách là phải hơi dài, hoặc là khách đắp nối móng dài ra thì dũa nó mới đẹp. Cũng sẽ chia làm 4 phần ở phần ngọn móng như thế này, chia làm 4 phần. Sau khi chia xong làm 4 phần thì các bạn cũng sẽ bấm phần thứ tư này cho Anna xéo qua như thế này. Rồi bên đây tương tự nha, bấm xéo qua. Sau khi bấm xéo qua rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu dũa. Nhưng mà các bạn lưu ý nè, cái cạnh bên hông này tuy là mình bấm xéo nhưng mà lại dũa cong. Đối với mẫu thứ ba này, phần bấm xéo này được dũa thẳng. Nhưng mà đối với mẫu thứ tư thì chúng ta phải dũa cong hình chữ C nha. Dũa cong là chúng ta hơi bẻ hình chữ C cái dũa như thế này nè. Bên đây thao tác tương tự này, dũa hình chữ C nè, dũa cong nè. Sau khi dũa chữ C xong hai cạnh bên đây, phần đầu móng chúng ta lại dũa ngang ha. Rồi sau khi dũa cong cạnh này, dũa cong cạnh này, dũa ngang cái đầu móng như thế này thì chúng ta lại tiếp tục đánh cho nó mịn lại. Đây chính là mẫu móng của chúng ta. Hai phần bên đây cong, phần ngọn của nó vuông. Các bạn lưu ý rằng có rất nhiều bạn hay bị nhầm với kiểu móng thứ ba của chúng ta là kiểu móng vuông thang. Đối với kiểu móng vuông thang, hai cạnh bên hông này nó có thớp vào nhưng mà nó lại là cạnh thẳng. Còn đây là cạnh cong hai bên. Đã xong kiểu móng thứ tư rồi thì Anna sẽ chia sẻ với chúng ta kiểu móng thứ năm. Kiểu móng thứ năm là ít thông dụng ở Việt Nam nhưng mà cũng có rất nhiều khách ưa dùng, đó là kiểu móng nhọn. Đối với móng nhọn này thì các bạn cũng sẽ chia cho Anna ra làm 4 phần. Tiếp đó thì các bạn lại chia cái phần ở phần giữa này ra làm 2 phần nữa. Tiếp theo đó thì chúng ta bắt đầu cắt. Các bạn đừng có cắt ở cái mối này mà chúng ta cắt ở phần cái dấu này ha. Phần cái dấu trong một chút xíu. Rồi bấm nó nè. Phần bên đối diện tương tự ha, cái chấm đầu tiên bỏ, cắt ở cái phần chấm thứ hai. Còn khi các bạn làm cho khách quen rồi thì chúng ta ước lượng bằng mắt nha, không cần phải chấm vào cái viết lên khách như vậy nha. Rồi sau khi đã cắt xong hai bên thớp vào thì chúng ta bắt đầu dũa. Đối với móng nhọn thì cạnh này là cạnh thẳng nha. Cạnh thẳng thì dũa giống như mẫu đầu tiên Anna chia sẻ nè, thẳng tức là chúng ta dũa thẳng cái dũa nè. Bên đây cũng là cạnh thẳng nha. Đối với móng nhọn thì các bạn có hai lựa chọn, là móng nhọn nhưng mà nó tù đầu một chút xíu, hay là móng nhọn mà nó nhọn hoắt cái đầu luôn. Nếu mà khách yêu cầu là móng nhọn mà nó nhọn hoắt cái đầu luôn thì chúng ta sẽ dũa làm sao cho hai cái cạnh xéo này nó chạm vào nhau luôn để nó nhọn như cái núi luôn. Còn nếu mà khách móng nhọn nhưng mà là khách lại muốn cái đầu nó hơi tù tù chút xíu thì chúng ta lại để tù tù đầu, tùy ý của khách ha. Ở đây Anna sẽ hướng dẫn cho chúng ta móng nhọn hoàn toàn luôn, tức là móng nhọn thóp hai cạnh này và lại dính lại với nhau luôn để chúng ta tạo ra một cái hình tam giác luôn nha. Đối với móng nhọn thì nó cũng giống như móng tròn, là chúng ta phải xác định ở đâu là ở giữa của cái móng, và cái điểm nhọn nó nằm ở giữa cái móng tay của khách ha. Chúng ta sẽ xác định dựa trên việc chúng ta ước lượng từ bên đây ra đến đầu móng. Rồi sau khi đã dũa nhọn nó rồi thì các bạn cũng sẽ đánh lại. Rồi đây chính là móng nhọn của chúng ta nha. Vậy là Anna vừa mới chia sẻ cho chúng ta 5 dáng dũa. Dáng dũa đầu tiên là dáng dũa vuông, tức là móng của khách vuông như thế này, là móng mà Anna đang sử dụng nè, móng vuông. Móng thứ hai là móng tròn, tức là chúng ta sẽ thay vì để vào vuông thì chúng ta dũa đầu tròn, cạnh này là cạnh cong. Tiếp theo nữa là móng vuông thớp. Vuông thớp hay còn gọi là móng hình thang nha. Phần này các bạn có thể thấy được giống như hình thang, hình học vậy đó. Rồi tiếp nữa là móng ba lê. Các bạn sẽ phân biệt rõ giữa cái đầu chỗ này cong, còn hình thang chỗ này thẳng. Móng tiếp nữa rất dễ phân biệt là móng nhọn. Tóm lại, đối với 5 kiểu dũa móng này, Anna sẽ chia sẻ cho chúng ta một bí quyết nhỏ để chúng ta dũa được đẹp. Đó chính là cạnh thẳng thì phải dũa thẳng, cạnh cong thì phải dũa cong, và phải xác định đâu là giữa, đâu là trung điểm. Như thế này, khi các bạn xác định rằng cạnh này là cạnh thẳng thì chúng ta chỉ cần lấy cái dũa, sau đó chúng ta kéo lên kéo xuống. Còn nếu các bạn đã xác định được cạnh này là cạnh cong thì chúng ta sẽ kéo hình chữ C. Đối với khi các bạn dũa móng thì việc quan trọng thứ hai nữa đó chính là chúng ta xác định trung điểm, tức là chúng ta phải xác định đâu là cái phần giữa móng để chúng ta xác định ở bên kia nó đối xứng, hai bên đối xứng nhau thì cái móng của chúng ta sẽ đều. Vậy là Anna đã chia sẻ xong cho chúng ta 5 cách, 5 kiểu dũa móng và những lưu ý khi chúng ta dũa móng được đẹp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Anna. Nếu các bạn thấy video bổ ích, đừng quên nhấn like cho Anna và nhớ hãy nhấn đăng ký kênh để theo dõi các video tiếp theo của Anna về nail. Xin chào và hẹn gặp lại.